Không có 7 điều này, hôn nhân dễ tan vỡ. Cuộc sống vợ chồng nếu không có được 7 điều dưới đây thì hôn nhân sẽ rất dễ tan vỡ. Thứ nhất, không có sự thấu hiểu. Khi đang yêu hay đang trong cuộc sống hôn nhân cũng vậy. Sẽ không có gì hạnh phúc bằng việc được nửa kia luôn thấu hiểu được mình. Hầu như mọi phụ nữ đều luôn thích chồng mình là một người đàn ông biết để ý, nắm bắt được tâm lý, cũng như đoán biết được những suy nghĩ và mong muốn của mình. Nhất là trong những trường hợp như người vợ đang ở trong giai đoạn bất ổn hoặc đang có điều gì đó buồn phiền, chán nản. Cô ấy luôn mong đợi được chồng thấu hiểu, chia sẻ, động viên để giúp mình giảm bớt áp lực tâm lý và vượt qua được những thời khắc khó khăn đó. Nếu không có sự thấu hiểu, vợ chồng sẽ không thể nào có được một cuộc hôn nhân hạnh phúc, êm ấm và lâu bền. Thứ hai, không có sự thân mật. Hôn nhân hạnh phúc là ở đó vợ chồng luôn vui vẻ trò chuyện thân mật cùng nhau về mọi thứ diễn ra hàng ngày. Khi bạn bắt đầu cảm nhận nửa kia không còn muốn chia sẻ với bạn những vui buồn trong cuộc sống, hoặc chính bản thân bạn cũng không còn có nhu cầu phải chia sẻ với chồng, hay chồng bạn không còn là người đầu tiên bạn nghĩ đến khi cần chia sẻ một điều gì đó, thì có lẽ cuộc hôn nhân của bạn đang có vấn đề. Khi vợ chồng không còn thân mật trò chuyện, cũng không còn tâm sự với nhau về bất cứ chuyện gì, thì việc ly hôn không sớm thì muộn chắc chắn sẽ xảy ra. Thứ ba, không tin tưởng nhau. Niềm tin là nền tảng của hạnh phúc. Có thể nói, hôn nhân có dài lâu, có được hạnh phúc nồng đượm hay không, đều phải dựa vào sự tin tưởng lẫn nhau trong tình yêu. Vì thế, vợ chồng sống cùng nhau thì cần phải xây dựng được niềm tin. Bởi một khi đã mất niềm tin, vợ chồng sẽ luôn ngờ vực lẫn nhau. Từ đó những mâu thuẫn tất yếu sẽ phát sinh. Và khi không còn tin nhau, vợ chồng cũng sẽ không thể tìm được điểm tựa cho mọi sự hòa giải. Và đó chính là nguyên nhân của các cuộc cãi vã cứ liên tiếp xảy ra không ngừng. Một cuộc hôn nhân không có niềm tin thì sớm muộn cũng sẽ dẫn đến tan vỡ. Bởi vì vợ chồng sẽ luôn nghi ngờ nhau, hiểu lầm nhau, cãi vã và dằn vặt lẫn nhau. Thứ tư, không coi trọng giá trị gia đình. Bất cứ người phụ nữ nào cũng luôn mong muốn tìm được một người chồng có nền tảng gia đình hòa thuận, vững chắc. Bởi những người đàn ông như thế thường biết trân trọng những chuẩn mực đạo đức, biết coi trọng giá trị gia đình, biết đặt lợi ích của gia đình lên trên hết. Nếu một người đàn ông chỉ biết sống cho bản thân thì sẽ không biết quý trọng tình thân gia đình. Họ cũng không thể hiểu và đánh giá đúng giá trị thiêng liêng của việc có một gia đình đúng nghĩa là như thế nào, nên sẽ không bao giờ trở thành một người chồng tốt của bạn và một người cha mẫu mực của các con của bạn được. Thứ năm, không có tiếng nói chung. Cuộc sống khi mới yêu rất khác với cuộc sống hôn nhân. Khi cả hai người chính thức về chung sống dưới một mái nhà, sẽ có rất nhiều thứ phát sinh và có rất nhiều việc cần phải có những quyết định đúng đắn. Thế nhưng sẽ thật buồn nếu như vợ chồng cứ thường xuyên cãi nhau vì những chuyện nhỏ nhặt, vì không có được tiếng nói chung. Ví dụ như
cả hai có thể sẽ cãi nhau về việc mua nhà ở đâu, sửa chữa nhà như thế nào, sắp xếp đồ đạc trong nhà ra sao và lịch làm việc của mỗi người như thế nào. Cuộc sống hôn nhân thật sự không hề đơn giản một chút nào. Đặc biệt đối với những cặp vợ chồng mà mỗi người một cá tính khác biệt thì lại càng phức tạp hơn. Những yếu tố như học vấn, trình độ chuyên môn, tính chất công việc của từng người cũng sẽ góp phần hình thành nên những suy nghĩ và hành động độc lập khác nhau. Thực tế cho thấy, trong hôn nhân, để có được hạnh phúc thì vợ chồng không nên chỉ trích nhau, mà cần phải có sự dung hòa, biết nhường nhịn lẫn nhau. Vợ chồng phải thật sự biết cảm thông và bao dung cho nhau, không những chỉ yêu có những mặt tốt của nhau, mà còn phải yêu cả những mặt không tốt, những điều trái tính trái nết của nhau nữa. Có như thế mới mong tìm được tiếng nói chung. Còn không làm được như thế thì hôn nhân sẽ không thể nào có được hạnh phúc. Thứ 6, không muốn ở cạnh nhau. Đáng sợ nhất trong hôn nhân không phải là khi có người thứ ba xuất hiện, mà chính là khi vợ chồng đã không còn muốn ở cạnh nhau, cũng như không muốn cùng nhau vun vén cho gia đình nữa. Dù sống cùng một nhà, ngủ cùng giường, ăn cùng mâm, nhưng vợ chồng chẳng có liên kết, cũng không còn nói chuyện với nhau nhiều. Ở giai đoạn này, mỗi người sẽ có cảm giác thoải mái hơn, được an ủi hơn khi ở bên một người khác không phải là nửa kia của mình. Hoặc là khi vợ chồng ở cạnh nhau thì cảm giác của cả hai sẽ rất mệt mỏi, áp lực. Khi có những dấu hiệu này thì hôn nhân của bạn đang ở trong tình trạng rất chênh vênh. Chỉ cần gặp một cơn gió lạ thoảng qua cũng có thể làm cho bạn xao lòng. Điều này cũng cho thấy cả hai đã không còn yêu thương quan tâm nhau nữa, báo hiệu một cuộc hôn nhân sắp đổ vỡ. Thứ 7, không còn hứng thú với chuyện chăn gối. Chuyện chăn gối đóng một vai trò cực kỳ quan trọng trong hôn nhân. Vì thế, nếu vợ chồng không còn hứng thú, không còn cảm xúc và không quan tâm đến chuyện này nữa, thì đó là một điều rất đáng lo ngại. Thực sự là hôn nhân của hai người đang ở trong tình trạng báo động. Hai bạn cần nên suy nghĩ và xem xét lại tất cả các vấn đề giữa vợ chồng để có hướng khắc phục trước khi mọi chuyện trở nên nghiêm trọng hơn và đi đến giai đoạn không còn có thể cứu vãn được nữa.